Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Dojin. Các bạn thân mến, The Weight of Water là một bộ phim kinh dị bí ẩn năm 2000 dựa trên tiểu thuyết cùng tên năm 1997 của Athena She do Catherine Bigelow đạo diễn. Bộ phim kể về hai người đàn ông và hai người phụ nữ đến thăm một hòn đảo cô đơn ở New Hampshire, nơi một vụ án giết người chưa được giải quyết đã xảy ra hơn một thế kỷ trước. Căng thẳng trong các mối quan hệ của họ dẫn họ vào một tình huống xung đột. Trong đó, Jin Jane, một nhiếp ảnh gia báo chí, nhận thấy cuộc sống của chính cô ấy tương đồng với những mối quan hệ của một phụ nữ sống sót sau tội ác. Bộ phim có sự tham gia của các diễn viên Sean Penn, Elizabeth Hurley, Catherine McCormack, Sarah Polley, John Lucas và Katrin Catlett. Sau đây chúng ta cùng tìm hiểu cốt truyện của bộ phim. Năm 1873, trên một hòn đảo ngoài khơi bờ biển New Hampshire, người ta tìm thấy hai phụ nữ nhập cư Na Uy bị sát hại bằng rìu. Một người đàn ông không may mắn tên là Warner bị kết tội và xử tử trên giá treo cổ, sau khi một nhân chứng sống sót tên là Maren làm chứng chống lại anh ta. Trong khi đó, ở thời điểm hiện đại, Jin Jane tìm đến hòn đảo xảy ra vụ án mạng trước đây để viết một bài báo về những vụ giết người. Cô đến đó bằng du thuyền cùng với chồng Thomas, một nhà thơ nổi tiếng từng đoạt giải thưởng. Cùng đi với họ là Rick, em trai của Thomas, người sở hữu chiếc du thuyền, và bạn gái của Rick, Adaline. Trong một vòng xoáy của số phận, Jin phát hiện ra các giấy tờ lưu trữ dường như được viết bởi Maren Horvath, kể lại cuộc sống của cô trên đảo, cùng lời khai của Maren chống lại Warner khiến anh ta bị treo cổ. Trong khi ở hiện tại, Jin đang phải đấu tranh riêng với sự ghen tuông khi Adaline công khai tán tỉnh Thomas. Cố gắng kìm nén nỗi sợ hãi về việc Adaline là đối thủ, Jin biết rằng Maren đã được chồng cô, một người đàn ông mà cô không có tình cảm, đưa từ Na Uy đến Smutinot. Maren cố gắng ngăn chặn nỗi buồn và sự cô đơn trên hòn đảo biệt lập bằng cách làm cho bản thân trở nên bận rộn. Tinh thần của Maren được nâng lên khi em trai cô đến hòn đảo với người vợ mới của mình, Annemarie Christensen. Nhưng Maren cũng phải đối đầu với chị gái của mình, Karen, một người nghiêm khắc và đa nghi, cũng là người chứng kiến bí mật loạn luân của Maren và em trai. Lúc đầu Maren coi Annemarie là đối thủ vì tình cảm của em trai Maren. Tuy nhiên chẳng bao lâu, cô ấy bắt đầu nuôi dưỡng ham muốn với Annemarie. Vào đêm xảy ra án mạng, những người đàn ông rời đảo, Maren đến gần Annemarie chỉ để bị Karen bắt gặp. Cô ấy lên án Maren và tiết lộ những chuyện đáng xấu hổ của Maren trong quá khứ. Trong cơn giận dữ của chính mình, Maren đã giết Karen và Annemarie. Bộ phim kết thúc với cảnh Maren cố gắng thú nhận trước khi Warner bị treo cổ. Tuy nhiên tòa án từ chối chấp nhận lời thú tội của Maren và Warner bị treo cổ ngay sau đó. Ở hiện tại, con thuyền của Rick gặp bão và Jin bị va chạm với bức tường giữa quá khứ với hiện tại mà cô ấy đang tìm kiếm. The Weight of Water mô tả lại một án mạng bí ẩn trong lịch sử. Nó dựa trên một tiểu thuyết năm 1997 của Anita She. Đây là một tác phẩm hư cấu, suy đoán về một loạt các hành động giết người có thật xảy ra vào năm 1873. Các nhân vật trong đoạn hồi tưởng mà chúng ta thấy ở đây là những người có thật trong lịch sử, và bộ phim mô phỏng chặt chẽ các sự kiện của phiên tòa. Tuy nhiên, thay vì tạo ra một bộ phim lịch sử hoàn toàn, bộ phim kể một câu chuyện kép, nơi các sự kiện được đan xen với cuộc điều tra của một nhà báo thời hiện đại về những gì đã xảy ra. Điều đó tạo nên một bí ẩn hấp dẫn. Diễn biến của bộ phim kể về hai câu chuyện riêng biệt. Thực sự, mỗi câu chuyện hoạt động như một sự đánh lạc hướng khỏi câu chuyện kia. Mặc dù một trong hai câu chuyện có thể tạo nên một bộ phim kinh dị hợp lý, nhưng cấu trúc của bộ phim lại cắt xén cả hai, dẫn đến những câu chuyện hiện đại và lịch sử không được liên kết một cách hấp dẫn. Người xem không thực sự nhận thấy sự kết nối giữa hai câu chuyện. Đến cuối phim chúng ta sẽ biết rằng tình yêu của Maren dành cho anh trai Evan là trung tâm và nguồn cơn của tội ác. Tuy nhiên, khía cạnh đồng tính nữ có phần hơi ngô nghê. Nó hoàn toàn không xuất hiện, và thậm chí còn khó hiểu hơn do sự ghen tị và ghét bỏ đã được thiết lập trước đó giữa hai nhân vật. Sarah Polley dường như đã tìm thấy vị trí thích hợp đầy kịch tính của mình trong bối cảnh lịch sử không mấy vui vẻ. Diễn xuất của cô ấy thực sự rất tuyệt vời, xứng đáng là nhân vật trung tâm trong bộ phim này. Elizabeth Hurley vô cùng gợi cảm, nhưng chiến thuật quyến rũ Thomas không ngừng của cô ấy ngay trước mặt Jin dường như không phù hợp và rất thiếu cân nhắc. Catherine McCormack đã hoàn thành tốt một vai diễn khó. Tuy nhiên, kịch bản phim không cho phép cô lột tả được những cảm xúc phức tạp mà nhân vật của mình đang trải qua. Trong khi Sean Penn có vẻ ngoài cứng đơ và vô vị, nhân vật của anh ta là một tên khốn, một kẻ ghen tị với em trai mình, thờ ơ với vợ, nhưng quan tâm đến Adaline. Ngoài ra, dàn diễn viên còn lại đều rất xuất sắc. Diễn xuất tuyệt vời của họ đem lại một bộ phim kinh dị hồi hộp đáng xem. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.